Xin chào tất cả các bạn, hôm nay thì mình sẽ cùng với các bạn lắp ráp một chiếc camera năng lượng mặt trời có mã số là ESCAM QF280 như các bạn đã nhìn thấy ở thân vỏ hộp đây. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành mở chiếc hộp này ra và lấy chiếc camera giám sát cho các bạn xem nhé. Phía trên cùng này sẽ bao gồm một tấm pin năng lượng mặt trời. Mình sẽ nhấc ra ngoài và mình sẽ xem bên trong có gì nha các bạn. Ở đây thì nhà sản xuất sẽ kèm cho bạn một gói phụ kiện bao gồm tô vít và đầu nục rác 4 cạnh và các loại ốc vít để chúng ta trong quá trình lắp đặt nó dễ dàng hơn. Rồi, bên trong này là một chiếc camera giám sát. Mình sẽ nhấc ra ngoài cho các bạn thấy chiếc camera này. Đây là cái gói cáp sạc USB. Bên trong này sẽ có thêm giấy hướng dẫn sử dụng và một miếng dán đánh dấu vị trí cần khoan khi chúng ta lắp đặt. Rồi bây giờ mình sẽ bỏ cái hộp này ra ngoài và cho các bạn thấy chiếc camera giám sát này cấu tạo bao gồm những cái gì ở phía bên ngoài nha các bạn. Thì quan sát ở trên cái camera này thì mình thấy ở đây có khá nhiều là cảm biến. Ở tay mình cầm đây là cái jack cắm nguồn. Đây là mặt trước của chiếc camera này sẽ bao gồm 4 bóng nét siêu sáng. Bóng nét này là gọi là bóng nét thắp sáng nha các bạn. 4 chiếc bóng. Ở trên này sẽ bao gồm 2 bóng nét hồng ngoại để quan sát camera vào ban đêm. Ở đây là cái mắt bóng đèn báo. Ở bóng đèn báo này sẽ có 2 trạng thái màu đỏ và màu xanh báo cho quá trình hoạt động. Đây là một cái cảm biến chuyển động. Các bạn thường thấy nó giống như ở cái đuôi đèn ấy. Ở trên này thì sẽ có một cái khe cắm thẻ nhớ SD và một cái nút reset nguồn, tức là khôi phục cài đặt gốc. Trên thân của chiếc camera này sẽ được trang bị 2 chiếc râu thu sóng Wi-Fi. Đấy, các bạn nhìn thấy ở đây này. Ở dưới phần đế nắp camera này thì có kèm theo một cái miếng đệm bằng xốp. Trong quá trình lắp thì nó sẽ được êm ái hơn. Ở cái vị trí này, đây là chính là loa đàm thoại. Và tất nhiên rồi, ở phía trước này sẽ có thêm một cái cảm biến phụ nữa. Đó chính là một cái cảm biến chức năng. Và phía bên tay phải này các bạn quan sát thấy có 5 cái chấm tròn này. Đó chính là mic thu âm trong quá trình chúng ta đàm thoại. Thì chiếc camera này sẽ thu âm và gửi về điện thoại cho các bạn biết. Bây giờ mình sẽ để cái camera này sang một bên. Và mình sẽ lấy cái tấm pin mặt trời để nạp điện cho cái camera này, cho các bạn xem cấu tạo của nó như thế nào nhé. Đây chính là cái tấm pin năng lượng mặt trời. Ở phía sau tấm pin năng lượng này thì sẽ có vị trí để nắp pin lưu trữ cho chiếc camera năng lượng mặt trời này. Bây giờ mình sẽ tháo cái con ốc ở đây ra và nắp pin cho các bạn xem nhé. Đây, sau khi mình tháo được cái nắp của em nó ra đây các bạn có thể quan sát thấy ở đây sẽ có 6 vị trí để nắp 6 cục pin. Thì các bạn sẽ sử dụng 6 cục pin 18650 và các bạn sẽ nắp vào đây. Ở đây thì sẽ có một cái cổng sạc phụ cho tấm pin năng lượng mặt trời này. Nói chung là cái cổng sạc phụ này cũng ít khi sử dụng tới. Và ở đây có một miếng cao su chống nước. Phía bên này thì sẽ có một cái công tắc để bật tắt nguồn. Cái này thì chúng ta bật tắt nguồn trong quá trình chúng ta sửa chữa hay là lắp đặt thì sử dụng tới cái công tắc này. Và tất nhiên rồi sẽ có cao su chống nước rất là cẩn thận luôn các bạn. Bây giờ thì mình sẽ lấy pin và mình lắp vào đây nha các bạn. Ở đây thì mình sẽ sử dụng 6 cục pin 18650. Các bạn nên sử dụng những cái cục pin mà nó có cái điểm
nó nhô lên như thế này. Nếu bạn không có pin điểm nhô lên như vậy thì các bạn có thể sử dụng cái pin cell này và các bạn sẽ hàn cho nó có một cái điểm nhô lên, để trong quá trình các bạn lắp thì nó sẽ được tiếp xúc tốt nhất. Trước khi mình lắp cái nắp nhựa này vào đây, mình sẽ cho các bạn thấy ở xung quanh cái nắp nhựa này đều có một cái lớp gioăng cao su chống nước rất là đảm bảo. Rồi mình sẽ tiến hành lắp vào nhé. Sau khi mình đã lắp đặt xong đây các bạn quan sát ở chiếc tấm pin năng lượng mặt trời này sẽ có một cái jack bao gồm 4 chấu, tức là 4 tiếp điểm. Mình sẽ zoom gần lên cho các bạn nhìn nhé. Thì ở trên cái camera cũng có 4 cái tiếp điểm, tức là jack cái, và ở chỗ tấm pin là jack đực. Thì mình sẽ cắm vào đây. Đây là jack kết nối nguồn điện. Ở trên cái jack này mình nhìn thấy có một cái gioăng cao su màu đỏ, cũng nhằm mục đích là sử dụng để chống nước. Mình thấy trên chiếc camera này vị trí nào mình cũng thấy có gioăng cao su rất là nhiều, để trong quá trình đảm bảo hoạt động ngoài trời tốt hơn. Mình sẽ lắp cho chiếc camera này với cái thẻ nhớ 64GB. Các bạn có thể lắp cho cái camera này với thẻ nhớ có bộ nhớ cao hơn, càng cao càng tốt. Nhưng mà tối thiểu tầm khoảng 32GB trở lên nha các bạn, để trong quá trình lưu trữ được nhiều hơn. Rồi bây giờ mình sẽ lắp cái cao su chống nước này vào đây. Mình cầm trên tay chiếc camera này thấy rất là nặng. Mình gõ thử, đây chính là nhôm nguyên khối các bạn. Để trong quá trình lắp thêm cái tấm pin năng lượng điện mặt trời vào đây thì nó sẽ được đảm bảo độ bền vững hơn rất là nhiều. Mọi chi tiết sản phẩm này thì mình sẽ để ở trong phần mô tả video dành cho anh em nào cần nhé. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài đặt chiếc camera này. Để cài đặt cho chiếc camera giám sát này thì các bạn sẽ tải một ứng dụng có tên là Ubox, hiển thị ở trên màn hình. Ứng dụng này các bạn có thể tải ở CH Play hoặc là App Store dành cho iPhone. Bây giờ mình sẽ mở cái ứng dụng Ubox này lên. Các bạn cần đăng ký tài khoản để đăng nhập vào. Ở đây mình đã đăng ký sẵn rồi. Nếu bạn chưa đăng ký tài khoản thì có thể nhấn ở nút bên dưới và đăng ký tài khoản đăng nhập. Bây giờ mình sẽ đăng nhập vào. Sau khi đã vào cái giao diện bên trong, bạn sẽ nhấn vào app ADriver. Bạn sẽ chọn là Set up Wi-Fi Driver ở phía trên cùng. Rồi sau khi các bạn đã lựa chọn, các bạn sẽ lấy cái camera Wi-Fi và các bạn sẽ bật nguồn lên nhá. Bây giờ mình sẽ lấy cái tấm pin năng lượng mặt trời này. Các bạn thấy có một cái nút công tắc gạt đấy. Các bạn sẽ gạt về vị trí on để cho chiếc camera này hoạt động. Sau khi bạn gạt về vị trí on, các bạn sẽ thấy một tiếng kêu phát ra. Đó chính là người ta nói là các bạn cần cài đặt camera đấy các bạn. Và đồng thời đèn LED màu xanh ở đây sẽ sáng lên, tức là chiếc camera này đã hoạt động. Rồi các bạn sẽ chọn ở đây là chọn yết. Mình cho lại cho các bạn xem nhé. Đó, chọn yết. Tiếp theo thì các bạn có thể xem một số thông tin ở đây và chọn next. Ok. Và trang thứ hai, ở đây các bạn sẽ nhập tên Wi-Fi của nhà bạn vào và mật khẩu Wi-Fi của nhà bạn vào. Sau đó sẽ chọn mã QR để quét mã QR luôn các bạn. Ở trên màn hình điện thoại đã hiển thị mã QR, bây giờ chỉ bạn việc đưa cái mã QR này vào chiếc cái mắt camera. Đó, các bạn sẽ phát ra tiếng kêu là người ta đã nói là đã cài đặt xong, tức là đã quét mã QR xong. Thiết bị này cài đặt mình thấy rất là nhanh các bạn. Sau khi nó tự động nó quét mã QR ở trên màn hình điện thoại. Như vậy là đã cài đặt xong. Vậy đã được vào giao diện bên trong đây các bạn. Mình thấy tốc độ khá là nhanh. Các bạn có thể thấy giao diện bên trong ở đây sẽ có thanh điều hướng di chuyển lên xuống, sang trái, sang phải. Đấy. Mình sẽ chỉ cho các bạn một số chức năng ở trên chiếc camera này. Ở đây chính là phát loa đàm thoại này.
Đây nha các bạn, loa đàm thoại, chụp ảnh này, và đàm thoại bằng mic này, quay video này, điều chỉnh tốc độ và thẻ nhớ này. Ở dưới đây sẽ có phóng to và thu nhỏ. Mình sẽ chọn cái biểu tượng mic này và cho các bạn xem một cái chức năng rất là hay, đó chính là nhái giọng nói, tức là thay đổi giọng nói. Sau khi các bạn chọn ở đây và các bạn nhìn thấy biểu tượng này, các bạn sẽ chọn giọng nói trẻ em, hoặc là giọng nói người lớn, hoặc là giọng nói bình thường. Bây giờ mình sẽ thử chức năng này cho các bạn xem nhé. Mình sẽ chọn giọng nói trẻ em này. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Các bạn có thể nghe thấy rất rõ. Mình thấy cái chức năng đàm thoại này rất là hay. Ở cái điểm là khi ai đến nhà bạn, bạn có thể nhái giọng và không cho người ta biết giọng chính thức của bạn. Rồi ở phía trên này các bạn sẽ nhìn thấy một cái biểu tượng bánh xe và biểu tượng sóng wifi, phần trăm của pin, số người xem. Bây giờ mình sẽ chọn cái bánh răng cài đặt cho các bạn xem bên trong chức năng của nó nhé. Cái đầu tiên các bạn nhìn thấy ở đây đó chính là phần thông tin của thẻ nhớ. Dung lượng ở đây là 64GB. Các bạn có thể xem được thông tin của thẻ nhớ ở cái chức năng này. Cái thứ hai là chế độ xem ảnh. Các bạn có thể xem ảnh lật trái hoặc lật phải, tùy theo ý thích của các bạn. Cái tiếp theo là đó là chế độ xem ảnh. Chọn chế độ xem ảnh màu hay là ảnh đen trắng, ảnh thông thường. Mình sẽ cho các bạn xem thêm một cái chức năng nữa. Đây là chức năng độ nhạy của cảm biến camera. Ở đây nhà sản xuất đã chọn chế độ cảm biến nhạy nhất. Ở đây là một số cái cài đặt quay của cái camera này. Các bạn có thể chọn thời gian quay, ví dụ như là chọn thời gian từ 00 giờ cho tới 24 giờ. Như mặc định người sản xuất người ta đã chọn cho các bạn. Nói chung là với tất cả các chức năng ở trên chiếc camera này thì các bạn nên để mặc định nhà sản xuất người ta đã cài cho các bạn. Các bạn có thể thay đổi một chút ở chỗ bóng đèn ánh sáng, thời gian sáng, hoặc là thời gian tắt cũng được. Ở trong cái camera này rất là nhiều chức năng. Ở phía bên dưới này chỉ là một số những cái gọi là phiên bản phần mềm và một số cái tần số hoạt động của chiếc camera này thôi các bạn. Các bạn cũng không nên chú ý đến lắm. Ở phần này là mục đặt tên cho chiếc camera này. Ở đây thì mình sẽ đặt tên là Meet Home. Các bạn có thể đặt tên theo yêu thích của các bạn. Các bạn chờ một tí, mình sẽ trở lại màn hình cho các bạn thấy. Ở đây sẽ hiển thị cái tên mình vừa đặt xong. Đây, cái tên mình vừa đặt đây, Meet Home. Đó là cái giao diện chính. Nhấn vào để xem camera. Như vậy là mình đã hoàn tất quá trình cài đặt cho chiếc camera này. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để lắp tấm pin mặt trời này vào chiếc camera này. Các bạn thấy ở trên lưng của tấm pin năng lượng mặt trời này sẽ có một cái chốt. Trước tiên bạn cần lắp cái cao su chống nước vào cái công tắc bật tắt nguồn này đã nha các bạn. Rồi các bạn sẽ lắp cái chốt này vào cái vị trí của chiếc camera này. Và bạn sẽ vặn hai con ốc mà người ta đã kèm cho các bạn để nhằm mục đích là cố định chiếc tấm pin năng lượng mặt trời này lên chiếc camera này. Chiếc tấm pin này có khả năng có thể chuyển hướng gập một góc tầm khoảng 45 độ. Các bạn quan sát thấy ở đây nó sẽ có một cái gối xoay, có thể gập một góc 45 độ điều chỉnh ánh sáng trong quá trình các bạn lắp đặt và bắn chiếc camera này vào tường. Sau khi các bạn đã chuyển hướng được xong thì các bạn sẽ siết chặt tất cả những cái con ốc ở đây nhằm mục đích là cố định cho chiếc tấm pin này được chắc chắn gắn vào chiếc thân của chiếc camera này. Bây giờ thì mình sẽ mang chiếc camera này ra ngoài trời và mình sẽ lắp đặt cho các bạn xem nhé. Xem hình ảnh thực tế lắp đặt nó sẽ như thế nào. Trước tiên lắp đặt thì các bạn sẽ lấy một cái miếng đánh dấu định vị
mà nhà sản xuất đã kèm cho các bạn. Các bạn sẽ lột cái miếng này ra và dán lên tường. Định vị vị trí khoan 4 con vít để lắp đặt chiếc camera này. Ví dụ mình sẽ dán vào đây nhá. Đó, dán lên tường này, sau đó nó sử dụng khoan 4 vị trí mà người ta đã đánh dấu ở đây. Đây là chiếc camera sau khi mình đã lắp đặt xong. Ở đây thì mình sẽ bắn vào một cái cột bằng sắt. Các bạn quan sát thấy thì tấm pin năng lượng mặt trời này có một cái góc độ nghiêng tầm khoảng 30 mấy độ. Cái hướng pin mà mình muốn lấy ánh sáng đó chính là hướng nam. Các bạn nên sử dụng hướng nam để lấy hướng cho tấm pin năng lượng mặt trời này và để một cái góc độ nghiêng. Trong quá trình mưa gió thì nước mưa sẽ hoàn toàn được triệt tiêu và chảy xuống. Đây là cái bộ phận mặt trước của chiếc camera này. Thì chiếc camera này sẽ được xoay 365 độ nhờ vào cái điều khiển ở trên điện thoại các bạn đã cài đặt ứng dụng. Lát nữa thì mình sẽ test thử cái hình ảnh và chức năng của cái camera này, nhất là chức năng điều khiển ánh sáng của bóng đèn LED cho các bạn xem. Đây là hình ảnh sau khi mình lắp đặt ở trên cao, và bây giờ mình sẽ xuống dưới, mình quay cái góc độ bên dưới cho các bạn nhìn thấy. Thì các bạn nhìn thấy cái độ hướng cao ở đây đạt tiêu chuẩn khi hứng ánh nắng, không có quá nhiều bóng cây che. Đây là hình ảnh các bạn quan sát mình quay video màn hình, đầy đủ các chức năng. Và đây là hình ảnh thực tế mình lấy từ chiếc camera này ra ngoài, và các bạn có thể thấy quan sát mình giả định người đi xung quanh chiếc camera này. Hình ảnh ở đây rất là sắc nét. Đây là hình ảnh được quan sát ở bên ngoài nha các bạn, vào ban ngày. Và đây là hình ảnh ban đêm. Các bạn thấy thì ban đêm bóng đèn LED hồng ngoại sẽ tự động được bật sáng. Và các bạn quan sát thấy hình ảnh ở đây cũng khá là sắc nét. Vào ban đêm thì sẽ có thêm một cái chức năng tự động, đó chính là bật bóng đèn LED thắp sáng tự động. Nhưng ở đây mình đang cài bằng tay, tức là mình sẽ bật bằng tay. Bây giờ mình sẽ bật cái bóng đèn LED thắp sáng lên cho các bạn xem thấy độ sáng của chiếc camera này sau khi phát sáng này nhá. Các bạn thấy độ sáng ở đây cũng khá là rõ ràng và phủ rất là rộng. Mình sẽ quay trực tiếp cho các bạn thấy cái độ ánh sáng của nó như thế nào nhé. Đây là cái bóng đèn LED của chiếc camera sau khi mình đã bật. Các bạn thấy khả năng ánh sáng của nó cũng khá là mạnh, phủ rộng khắp một chỗ luôn các bạn. Cái này thì mình đang cài đặt ở chế độ bật thủ công bằng tay, không để chế độ tự động, nhằm mục đích là tiết kiệm pin. Các bạn có thể bật bằng tay hoặc là bật tự động tùy theo sở thích của các bạn. Thì trên chiếc camera này đều có trang bị theo dõi bằng cảm biến chuyển động, tự động ghi hình cũng như là cảnh báo, đầy đủ các chức năng luôn các bạn. Đây là cái hình ảnh các bạn nhìn thấy ở đây thì ánh sáng bóng đèn LED phủ rất là rộng. Mình rất thích cái đặc điểm của chiếc camera này. Hình ảnh thì cũng khá là sắc nét. Mình nghĩ là chiếc camera này rất là phù hợp dành cho các bạn nào sử dụng để giám sát tại gia đình. Anh em nào thích thì có thể đặt mua thử và dùng thử xem. Mình thấy chiếc camera này được đánh giá rất là tốt ở một số website của bên nước ngoài. Người ta đã từng sử dụng chiếc camera này rồi. Người ta đánh giá chiếc camera này cũng khá là tốt. Rồi, video của mình đến đây là kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.